Sau đoạn video lắp máy trên, chắc hẳn các bạn đã biết được cấu hình máy này như thế nào rồi. Nhưng để trải nghiệm thực sự mức hiệu năng ra sao, hãy cùng mình trải nghiệm trực tiếp dựa trên các tựa game eSports phổ thông nhất hiện nay nhé. Với tựa game quen thuộc, đó là Liên minh huyền thoại, FPS luôn đặt ở mức tối đa là 178 ở khung hình cài đặt Max Setting. Ngoài combat thì FPS luôn ổn định, khung hình không có độ trễ, xử lý thao tác rất là mượt mà. Tuy cấu hình này chỉ sử dụng một thanh RAM 8GB, bus 2.6 và SSD ở mức khá là khiêm tốn 128GB, nhưng khi sử dụng đa nhiệm vẫn cho một trải nghiệm rất là tốt. Chuyển qua một tựa game cũng rất là được ưa chuộng, đó là FIFA Online 4. Có chip i3 10100 vẫn đang cân rất tốt cấu hình game này mặc dù cài đặt ở mức Max Setting. Có sự hỗ trợ của card màn hình RTX 1650. i3 10100 hoàn toàn có thể đáp ứng được rất nhiều game eSports hiện nay trên thị trường mà không gặp tình trạng quá nóng, cũng như là giữ ở mức xung nhịp rất tốt. Nếu ví tiền của bạn không quá đồng đỉnh mà vẫn muốn trải nghiệm các tựa game online eSports, hãy ghé ngay TMD hoặc liên hệ đội ngũ qua fanpage TMD Computer để đội ngũ nhân viên của TMD có thể hỗ trợ các bạn về cấu hình tốt nhất. Nhớ nhé!